đen bal mò đây bang phun đã gần tích ở bậc khuyên chậm mọt Rên cha kering ấy bà phôn này chặt đam đặt cho học với bang phôn đặt cho học chạm chưa rắc rối sai bang phôn này tiếp pi chơi co so đó cho sáng nè thật tia chơi tia đừng lại thật tia châu rồi tia ca các bang phôn hòm chết sốt tia chấm không tia chấm đạp ôi cột sang tôi đây bang phôn ơi tia pi pin mà sang vào đời mà sao sốt cho là bang phôn ơi đây bang phôn này làm ca một cô nàng mong bang phôn ơi nàng cùng phê nàng cùng phê nàng dương tôi phê bà cô Tật chỗ bang phôn
na lớn ta. Lớn. Lớn món, lớn mẹ Lò chu sạch tiêm mùi cả dân mà sân ra bao phôn này. Lò mình tên bọc bố ơi. Ngày này nha. Anh cho nó bố ơi. Thì 180 giờ này. Để sẽ khai. Thăm chất sắp sắp. Dah, bọc phôn. Hộp, mình nhầm được em á. Không rồi mớ. Ủa, đọc này. Nó xong có đông lại rồi. Phải không? Làm. Còn chung sạch tia mùi phai cả cho những ngành mấy tên mà vốn và trong buổi nhận được bình điện xong trong đêm nay xong mò con bye bye.